Cách đây nhiều năm, khi tôi đang tập luyện, tôi đã từng gặp phải một cuộc ly hôn mà tôi sẽ không bao giờ quên. Một trường hợp kỳ lạ đã trực tiếp phá vỡ trí tưởng tượng của tôi. Tam quan lệch lạc, vô cùng buồn. Nhưng tôi nghĩ buồn không phải chỉ vì sự ép buộc. Tiếc nuối vì mất đi những nội dung này. Nạn nhân trong vụ án này, cô là cô gái bị bỏ lại trong làng. Tên cô ấy là Linh Lan, chỉ mới 18 tuổi. Cô ấy học giỏi, năng động và vui vẻ, rất tốt. Cả giáo viên và các bạn cùng lớp đều rất thích cô ấy. Kẻ tình nghi, đó là một người chăn nuôi lợn năm 17 tuổi ở cùng làng, gọi là Quách Cửu Đồng. Hắn béo và có tai to, mặt đầy thịt. Kết hôn cách đây hơn 20 năm, nhưng sau khi sinh ra một đứa con trai ngốc nghếch có vấn đề, vợ bỏ chạy trong nháy mắt. Rất nhiều năm, hắn sống với con trai. Tầng 2 bên cạnh, Quách Cửu Đồng khá tốt bụng. Đặc biệt là khi vào thị trấn để mua đồ, hắn luôn mua thêm kẹo, phân phát cho trẻ em đến và đi. Có người hỏi tại sao, hắn giải thích rằng con hắn ngốc nghếch từ nhỏ. Khi nhìn thấy những đứa nhỏ khỏe mạnh, tôi không thể không đối xử tốt với chúng. Nhưng thực ra nó không phải. Hắn ta chỉ đang chuẩn bị cho tội ác của mình. Sau nhiều lần xuất hiện và phát kẹo, những đứa trẻ dần mất cảnh giác trước hắn. Thế là bi kịch Linh Lan đã xảy ra. Cô ấy biến mất sau giờ học ngày hôm đó. Các thành viên trong gia đình không được tìm thấy ở đâu. Gọi cảnh sát vào ban đêm. Cảnh sát từ đồn cảnh sát đã can thiệp ngay lập tức, điều tra nơi ở của Linh Lan thông qua giám sát. Trường học được giám sát. Có thể thấy rõ ràng Linh Lan đã hoàn thành xong việc ra khỏi lớp như thường lệ. Ngoài ra còn có sự giám sát trên đường từ thị trấn về làng về nhà. Nhưng không có vị trí nào ở lối vào làng. Vì vậy chỉ có thể xác định được từ việc theo dõi, Linh Lan của thực đã trở về làng. Khả năng của những kẻ buôn người có thể được loại trừ, bởi vì chúng tôi không chụp bất kỳ bức ảnh nào của bất kỳ ai hay xe cộ ra vào làng. Vào ngày thứ hai, sự can thiệp được thực hiện. Đội trưởng Su đưa chúng tôi đi tìm kiếm ngôi làng. Hạ Linh Lan ở đâu? Trong số đó, một số đồng nghiệp phát hiện ra chuồng heo của Quách Cửu Đồng. Chuồng heo nằm ở lưng chừng núi ở ngoại ông làng, xung quanh hơi xa. Sau đó có một viên cảnh sát đến góc chuồng lợn. Những mảnh mô nhỏ nghi ngờ của con người đã được tìm thấy. Sau khi trưởng nhóm Su phát hiện ra, tất cả chúng tôi hãy lao tới ngay lập tức. Chúng tôi đã kiểm soát được Quách Cửu Đồng, sau đó tiến hành tìm kiếm toàn bộ chuồng lợn. Mọi chuyện đang diễn ra theo chiều hướng tồi tệ nhất. Chúng tôi tìm thấy một số những mảnh mô của con người. Ngay sau đó bác sĩ pháp y cũng đến, xác nhận ngay lập tức thứ chúng tôi tìm kiếm là da người và thịt người. Về phần ai, phải quay lại và thẩm định nó trước khi biết. Nhưng giám định y khoa cũng nói, lượng mô của con người ở đây quá ít. Cũng không thấy xương. Nó chỉ đơn giản là không đủ để tạo nên một con người hoàn chỉnh. Mặc dù Hạ Linh Lan mất tích chỉ mới 18 tuổi. Không đủ. Lão Tử tức giận đến ngất đi. Cứ giết hết lợn đi. Lấy dạ dày ra. Tìm ngay bây giờ. Chúng ta không thể để những con thú này tiếp tục tiêu hóa nó. Đi vào trong. Bắt Quách Cửu Đồng. Ngay lập tức có vài tên tai to. Điều này chắc chắn là sai, nhưng không ai trong chúng tôi đến thuyết phục. Quách Cửu Đồng không dám phản kháng, nhìn tội lắm. Sau khi biết những gì chúng tôi tìm thấy trong chuồng lợn, hắn ta đã bị trực tiếp bại trận. Đã thú nhận. Quách Cửu Đồng nói, khi trở về làng sau khi mua sắm vào đêm hôm trước, tôi tình cờ gặp Linh Lan sau giờ học. Bởi vì Hạ Linh Lan đã ăn kẹo hắn mua mấy lần, ấn tượng tốt về hắn, thế là chào anh ta rất thân thiện. Nhưng Quách Cửu Đồng không thấy ai xung quanh, tâm nảy sinh ác niệm. Anh ta đã nói dối Linh Lan. Tôi đã mua một số con thỏ từ nơi tôi nuôi lợn, trắng và dịu dàng, đặc biệt dễ thương. Hỏi xem cô ta có muốn xem nó không. Hạ Linh Lan rất quan tâm, đã đồng ý. Nhưng sau khi đến chuồng lợn, Hạ Linh Lan không những không nhìn thấy con thỏ, thay vào đó, hắn trực tiếp đưa cô ấy vào nhà. Cô ta bị Quách Cửu Đồng giữ lại và ép buộc, sau đó bị giết một cách dã man. Cô ấy chỉ mới 18 tuổi, đối mặt với Quách Cửu Đồng đầu béo tai to, không có khả năng chống cự chút nào. Sau đó để che đậy tội ác của mình, tay cầm dao mổ lợn, Hạ Linh Lan bị chia thành nhiều mảnh, sau đó nấu trong một cái nồi lớn trong vài giờ. Cuối cùng hắn ta ném nó vào chuồng lợn, cho chục con lợn to béo đó ăn. Việc này mất cả đêm mới xong, hắn cũng mệt nên không thể kiểm tra kỹ được. Chỉ còn lại một số mảnh mô của con người và quần áo của Hạ Linh Lan, cặp đi học và những thứ khác, ném tất cả vào lò và đốt cháy chúng hoàn toàn. Tưởng mọi chuyện đều an toàn, nhưng không ngờ ngày hôm sau chúng tôi lại đến cửa và trực tiếp tìm thấy mô người còn sót lại. Sau khi nghe xong lão tử lại đánh hắn một trận. Quách Cửu Đồng cắn răng bị đánh dã không nói một lời, giống như một người đàn ông. Nhưng khi chúng tôi đưa anh ta đi, hắn quỳ xuống cầu xin chúng tôi. Con trai tôi, nó ở trên lầu, nó không thể tự chăm sóc bản thân, có thể giúp đưa nó đến nhà gì không?
Lão Tử liếc hắn. Tử Vi đạo, con của anh là một đứa trẻ. Con gái của người khác không phải là con gái. Làm sao có thể ác độc như vậy? Trong khi nói chuyện, Lão Tử lại muốn lên đánh hắn, tôi vội vàng lên nắm lấy. Tử ca, anh cũng bình tĩnh lại đi. Bởi vì loại người này tức giận không đáng. Xem trước đi, có thiếu sót nào khác không? Bên này Quách Cửu Đồng cũng nhân cơ hội không ngừng cầu xin. Nước mũi nước mắt giàn giụa, đồng nghiệp không thể kéo lên được. Sau đó mới có một đồng nghiệp tốt tính nói với anh ta sẽ sắp xếp người chăm sóc con trai anh ta. Cuối cùng hắn cũng đồng ý đứng dậy. Hắn ta đối xử với con trai mình và con gái người khác, hai thái độ hoàn toàn khác nhau. Tệ quá, thật kinh khủng. Sau khi ép lại, Quách Cửu Đồng bị nhốt vào trại giam. Cho đến khi pháp y gửi lại cho chúng tôi kết quả nhận dạng, có thể chuyển anh ta đến cơ quan kiểm sát. Nếu không có gì xảy ra, chắc là án tử hình. 2 ngày đó, bầu không khí trong đoàn diễu hành rất buồn. Ngoài việc cảm thấy tiếc cho cô bé, chúng tôi còn phải trấn an gia đình cô ấy. Cha mẹ của Hạ Linh Lan đã trở lại vào đêm cô ấy biến mất. Không ăn không uống, không ngừng tìm kiếm con gái. Nhưng cuối cùng chỉ có thể nhận được kết quả tồi tệ nhất mà họ thể hiện. Chúng ta đều có thể hiểu. Lão Tử thậm chí quyết định không cho gia đình biết chi tiết vụ giết người của Hạ Linh Lan, chẳng hạn như cưỡng bức phân xác, nấu ăn, cho ăn 5 năm, chỉ nói là nghi phạm bị giết đã bị đưa ra cung lý, thi thể tạm thời mất tích. Nhưng không có bức tường chắn gió giữa các thị trấn. Vào ngày chúng tôi bắt được Quách Cửu Đồng, có người đưa tin tức ra ngoài. Chúng tôi chỉ có thể thúc đẩy vụ án càng sớm càng tốt, đưa kẻ giết người ra trước công lý càng sớm càng tốt. Trả mạng có lẽ không đủ để khiến gia đình nạn nhân tức giận, nhưng ít nhất cũng cho người khác biết luật pháp sẽ không tha cho kẻ xấu. Vì thế, Lão Tử không ngừng thúc giục bên pháp y cho kết quả giám định. Chỉ cần có kết quả, cộng với lời khai của Quách Cửu Đồng và bằng chứng trong tay, chúng tôi đang ở trong chuồng lợn, tìm thấy đủ xác chết trong dạ dày lợn. Chúng tôi đang ở nhà hắn, cũng tìm thấy công cụ xử lý thi thể. Đủ để kết tội Quách Cửu Đồng rồi. Vụ án rất rõ ràng. Vì vậy, chúng tôi không mong đợi mọi thứ sẽ có bước ngoặt. Bác sĩ phụ trách giám định tự tay giao tài liệu giám định cho Lão Tử. Mà Lão Tử chỉ nhìn một cái, chỉ phát ra âm thanh ma quái. Chuyện gì vậy? Tôi nghe thấy có gì đó không ổn, lập tức chạy qua. Vừa bước vào văn phòng của Lão Tử, tôi thấy anh ta ngẩng đầu lên, rất ngạc nhiên hỏi lại bác sĩ Triệu. Không phải là Linh Lan? Bác sĩ Triệu gật đầu, nói các mảnh thi thể bị ông nhiễm quá nghiêm trọng. Kết quả khám nghiệm tử thi không được công bố nhanh nhưng vẫn tiếp tục thúc giục. Vì vậy, chúng tôi đã nhận được báo cáo y tế của Hạ Linh Lan. Thông qua so sánh nhóm máu sơ bộ, xác định nạn nhân này quả thật không phải Hạ Linh Lan. Lão Tử ngơ ngác. Vậy, thi thể chúng tôi tìm thấy không phải là Hạ Linh Lan. Vậy là ai? Quách Cửu Đồng chủ động thú nhận tội ác. Chuyện gì vậy? Cầm lấy báo cáo, Lão Tử xông vào trại giam, đưa Quách Cửu Đồng lên. Phong hỏi được đề cập không phù hợp với quy trình, vì vậy tôi luôn ở bên cạnh anh ấy, sợ anh ta bốc đồng. Lão Tử trước tiên bình tĩnh hỏi hắn. Anh nói trong bài phát biểu chính thức gặp Hạ Linh Lan trên đường trong làng, sau đó lừa cô ta về nhà. Quách Cửu Đồng gật đầu thề. Anh biết cô ấy là Hạ Linh Lan. Tất cả đều cùng làng. Anh có nhận ra cô ta không? Quách Cửu Đồng lại vội vàng nói nhận ra. Lão Tử hoàn toàn bùng nổ, hung hăng đem nắm đấm gõ trên bàn, la hét là vô nghĩa. Vớ vẩn, anh giết căn bản không phải là Hạ Linh Lan. Quách Cửu Đồng mở to mắt, điều cảm buồn tẻ. Dường như ngay cả chính hắn cũng cảm thấy kinh ngạc. Cô ấy là Hạ Linh Lan. Đúng vậy. Thấy Lão Tử lại muốn thô bạo, tôi vội vàng xen vào hỏi Quách Cửu Đồng. Có phải anh không nhìn rõ mặt người đó? Quách Cửu Đồng nhíu mày, điều cảm càng thêm bối rối. Mặc dù anh ta không trả lời trực tiếp, nhưng tôi đoán đúng rồi. Thật kỳ lạ, xác chết mà anh ta mô tả, nấu ăn và cho ăn đó có thể khớp với dấu vết hiện trường. Cho nên có vấn đề, chắc là rẽ phải rồi. Bởi vì nếu anh ta thực sự đã làm những điều này, làm sao có thể không biết đối phương có phải là Hà Linh Lan không? Điều này làm cho sự thật mang quá nhiều khả năng. Và điều tôi quan tâm hơn là, nếu nạn nhân không phải là Hạ Linh Lan, vậy thì là ai? Quần áo của cô ấy, túi xách và vật dụng. Anh đã không kiểm tra tính mạng của cô ta. Quách Cửu Đồng nhẹ nhàng lắc đầu, không thể nói một lời. Mà Lão Tử vẫn đang tiếp tục la hét hỏi hắn nói nhanh đi. Chuyện gì đã xảy ra?
Anh thật sự giết người sao? Hay chỉ chịu trách nhiệm xử lý xác chết? Làm gì vậy? Nói nhanh đi, giọng nói sợ hãi của Quách Cửu Đồng đều run rẩy. Cứ nói là tôi giết, là tôi giết. Tôi chỉ nhớ nhầm thôi, hồi hộp quá. Tôi nhớ nhầm không phải là Hạ Linh Lan. Tôi đã giết người đó. Chuyện đến bây giờ, cuối cùng hắn cũng chấp nhận. Người đó của thật không phải là Hạ Linh Lan. Tôi thực sự nghĩ anh ấy là Hạ Linh Lan. Tôi không biết tất cả các cô gái, nhưng tôi thực sự nghĩ anh ấy là lão tử. Suýt chút nữa thì lại muốn đánh hắn. Tôi giữ anh ta lại. Tiếp tục hỏi Quách Cửu Đồng, vậy bạn nhớ lại trang phục của cô ấy đi. Đang mặc áo gì? Quần gì? Quách Cửu Đồng dừng một chút, vừa nhớ lại vừa nói áo khoác là tay áo ngắn. Quần màu hồng, quần là quần bò. Loại màu xanh. Tôi vội vàng ghi lại. Tôi nghĩ Quách Cửu Đồng không nói dối. Hắn thật sự không biết cô gái tự xử lý là ai. Sở dĩ dùng hai chữ xử lý, bởi vì theo cuộc thẩm vấn này, tôi nghi ngờ anh ta không mạnh chút nào, buộc phải giúp cô gái đó ra. Nhưng chắc anh ta có liên quan đến việc phá hủy thi thể. Điều đó không mâu thuẫn. Vấn đề là anh ta sẽ giúp ai làm việc đó. Câu trả lời đang đến. Tôi kéo ông Từ ra khỏi phòng thẩm vấn. Anh ta còn trách tôi cản đường. Và khi anh ấy bình tĩnh lại, cũng lập tức đoán được câu trả lời cho câu hỏi trên, con trai hắn. Đó là điều tôi nghi ngờ. Trẻ em khuyết tật trí tuệ không dễ kiểm soát, có lẽ cũng sẽ có xu hướng bạo lực. Phải, có thể nào bọn trẻ không muốn chơi với nó. Hắn liền lỡ tay đánh chết người ta. Sau đó cha hắn liền giúp hắn lau dọn. Đứa trẻ nào không muốn chơi với nó. Con trai hắn hơn 20 tuổi rồi. Tôi mới biết hóa ra không phải là trẻ em khuyết tật trí tuệ, mà là một thanh niên thiểu năng trí tuệ đáng sợ. Chính là hắn đánh bạn, bạn chỉ có thể chạy. Bởi vì hắn đã giết bạn, hắn không cần phải bị kết án tử hình. Quay lại đội điều tra, lão tử lập tức giao mấy nhiệm vụ. Bắt lại Quách Lan Niên, con trai của Quách Cửu Đồng. Thứ hai, kiểm tra xem có ai còn mất con không. Ăn mặc như áo màu hồng, quần jean màu xanh. Phần thứ ba, ra tay. Tiếp tục tìm dấu vết của Hạ Linh. Chỉ có cái đầu tiên là dễ dàng. Nhưng người đàn ông này, hắn là một tên ngốc. Nói chuyện cũng không gọn gàng. Chúng tôi đã ở với anh ấy một thời gian, phương pháp nào cũng làm rồi. Tôi không thể hỏi gì cả. Hắn chỉ biết cười khúc khích, nói những điều vô nghĩa trong miệng. Ngoan ngoãn nhé. Kẻ ngốc biến thành hành tây. Không phải tôi, không phải tôi, không phải tôi. Đi thôi. Phân tích nửa ngày, cũng không phân tích được hắn muốn nói gì. Cho nên chúng tôi chỉ có thể tiếp tục tìm Quách Cửu Đồng. Nhưng lần này thì khác. Ngay khi chúng tôi bắt đầu, chúng tôi đã trực tiếp đưa ra một động thái lớn. Con trai anh đã dính tới vụ án, bây giờ vẫn còn trong đội điều tra tội phạm. Cũng nói nhiều chuyện. Giờ đến lượt anh nói. Nhưng nói có chút khác với hắn. Không chỉ muốn chơi, hắn cũng phải chơi. Quách Cửu Đồng lập tức hoảng sợ. Hắn bắt đầu cầu xin chúng tôi tha cho con trai hắn. Vừa nói hốc mắt đều đỏ rồi. Cho dù sinh ra là một kẻ ngốc, nhưng người trước mắt này vẫn yêu hắn. Bởi vì anh ấy là một người cha. Sau khi nói về cảm xúc, hắn lại thú nhận. Trong lời khai trước đó của anh ta, nửa sau là sự thật. Đó là cách anh ta chia xác, nấu ăn cho ăn những thứ này. Nhưng nửa đầu anh ta lừa dối các cô gái, buộc rút ra 5 năm đều là giả. Bởi vì anh ta muốn gánh hết tội lỗi cho con trai. Nhưng thực ra Quách Cửu Đồng cũng không biết nhiều. Bởi vì khi anh ta về nhà vào ngày xảy ra án mạng, con trai tôi và cái xác đã ở trong sảnh nhà rồi. Thi thể cô gái 18 tuổi bị vỡ mặt, không nhận ra khuôn mặt. Lúc đó Quách Cửu Thông hoàn toàn dữ dội. Hắn đánh mắng con trai, hỏi xem chuyện gì đã xảy ra. Nhưng đứa con trai chậm phát triển không thể trả lời bất cứ điều gì. Quách Cửu Đồng đi kiểm tra thi thể, mới phát hiện ra một tình huống còn tồi tệ hơn. Cô bé đâu đó máu me. Hắn đoán chắc là hắn đã bị xâm phạm. Hắn biết nếu chuyện này xảy ra, con trai có thể vào bệnh viện tâm thần không? Tất cả đều là vấn đề lớn. Với phong cách dân gian mạnh mẽ ở đây, hắn rất có thể sẽ bị đánh chết. Cho nên Quách Cửu Đồng lúc đó đầu óc nóng lên, chỉ nghĩ đến việc xử lý cô gái thôi. Giấu chuyện này đi. Lúc đó, con trai vẫn chưa muốn, còn ngăn anh ta la hét, còn kéo anh ta chỉ ra ngoài cửa, dường như còn muốn đi ra ngoài. Quách Cửu Đồng chỉ có thể đánh hắn một trận, khóa ở tầng 2. Sau đó hắn bắt đầu giết nạn nhân như một con thú. Ban đầu hắn chỉ muốn giấu. Nhưng ngày hôm sau khi bị bắt, hắn biết cách tốt nhất là anh ta tự thú tội.
Bởi vì việc anh ta phá hủy thi thể đã bị phơi bày rồi, nhưng con trai không nhất định sẽ bị lộ, cho nên hắn nghĩ tự mình gánh vác. Để con trai dọn dẹp mối quan hệ, thật là chán chết. Nếu anh ta gọi cảnh sát, làm sao có thể phức tạp như vậy? Ra khỏi phòng hỏi, lão tử tức giận mắng thẳng. Từ ca không phải em gái. Tôi nói anh, tính khí này của anh là thật, hơi quá vội, làm bản thân tức giận, ngược lại ảnh hưởng đến vụ án. Lão tử có lời. Cô xem cha con nhà Quách như vậy, nghĩ đến nạn nhân, tôi muốn đánh cả hai. Được rồi, bình tĩnh đi. Hôm khác tôi về nhà và mang về một ít hoa cúc dại, hạ hỏa cho anh. Thật ra lão tử nói cũng đúng. Thật vậy, hai cha con họ thật đáng ghét. Ngoài ra, nếu chúng tôi can thiệp vào thời điểm đó, vụ án không phức tạp như vậy đâu. Và hiện tại, chúng ta có một vấn đề lớn hơn. Hắn không thể cung cấp bất kỳ thông tin hữu ích nào. Chúng ta có thể biến anh ta thành kẻ giết người, nhưng nó vô nghĩa. Chúng ta vẫn phải tìm ra sự thật. Cho dù tìm được cuối cùng lại trở về Quách Lan Niên là nguyên điểm của hung thủ, vậy cũng phải kiểm tra, bởi vì có quá nhiều nghi ngờ trước mặt chúng ta. Cô bé này là ai? Hạ Linh Lan thật đâu rồi? Hai câu hỏi quan trọng nhất, phải giải quyết một trong số chúng trước. May mắn là đồng nghiệp tìm thấy một số chi tiết trong quá trình giám sát. Đó là về Hạ Linh Lan. Đã đề cập trước đó, thiết bị giám sát đường cao tốc tối đa chỉ có thể chụp được vị trí lối vào làng và không có camera giám sát trên đường làng. Nhưng chính là vị trí lối vào làng này, cảnh sát của chúng tôi phát hiện có gì đó không ổn. Lối vào làng có hai hướng đường làng, đó là Tây Bắc và Đông Bắc. Nhà của Hạ Linh Lan ở vị trí phía Đông Bắc, nhưng nhìn thấy từ camera giám sát, nhưng lại đi về hướng Tây Bắc. Cho dù nói, cô ấy không phải ngay từ đầu đã muốn về nhà. Vậy cô ta muốn đi đâu? Lão tử bảo chúng tôi đi học, tìm tất cả những người biết Hạ Linh Lan, hãy chắc chắn để tìm ra chiều hôm xảy ra vụ án. Có phải là hẹn ai đi không? Đâu. Còn anh ta thì dẫn người đến làng hỏi từng nhà một, xem nhà ai có mất con không. Thật kỳ lạ, chúng tôi không có gì cả. Bạn học của Hạ Linh Lan tuy nhiều, nhưng không ai biết sau khi cô ấy tan học, có phải còn phải làm gì nữa không? Lão tử bên kia cũng vậy, mọi gia đình trong làng đều đến đó, nhưng không ai mất con cả. Có lẽ người chết không phải là dân làng. Lão tử đương nhiên cũng nghĩ đến điểm này. Anh ta đã kiểm tra hồ sơ báo cáo của toàn bộ quận từ lâu rồi, không có báo cáo mất tích đứa trẻ tôi đột nhiên. Nghĩ đến một chút, có một nhóm, cho dù đi mất cũng sẽ không ai báo cảnh sát. Tất nhiên, tôi phải đi xác nhận.